Xin chào các bạn, hôm qua trời nắng đẹp, tôi đem một số tre ra trước sân nhà rồi cẩn thận vót đi để ra được những thanh tre mang nhiều kích thước khác nhau như thế. Để bắt đầu cho việc làm diều, ta sẽ có ở đây một thanh tre dạng hình vuông với bề dày 1,1 cm cùng chiều dài 1,10 m là một thanh cái cho diều. Tiếp theo, tôi có thêm hai đoạn inox dùng cho việc nối cánh. Hai đoạn này sẽ có dạng hình vuông với bề dày 1,2 cm và dài 9 cm. Ta sẽ vẽ dấu lại ở giữa tâm hai đoạn nối này. Sau đó, từ một đầu trên của thanh cái, tôi đo xuống 13 cm rồi lấy điểm giữa tâm của một đoạn nối cánh xếp vào tới dấu vừa có ở thanh cái, buộc lại 9 vòng dây tại đó và đo từ điểm buộc được xuống 61 cm ở thanh cái. Ta lấy điểm giữa tâm của đoạn nối thứ hai xếp vào tới dấu vừa tạo rồi cố định bằng 9 vòng dây. Đồng thời đo từ điểm buộc này xuống tiếp 16 cm. Tôi sẽ dùng thêm một đoạn inox dạng hình vuông dày 1 cm cùng chiều dài 8 cm rồi lấy điểm giữa tâm của đoạn nối xếp vào tới dấu có ở thanh cái, buộc 6 vòng dây ở đấy là một trục chịu lực cho phần đuôi. Như vậy ta đã có được một liên kết tất cả các đoạn nối vào thanh cái để làm thanh cánh cho diều. Tôi có ở đây 4 thanh tre với kích thước đều bằng nhau, dài 1,02 m và ở phần gốc có dạng hình vuông dày 9 mm và được vuông đều như thế vào trong 12 cm. Rồi từ vị trí dấu này được vót nhỏ tròn dần ra đến bên ngoài ngọn khoảng 2 mm. Bây giờ tôi sẽ lấy phần gốc của một thanh xếp nó vào tới dấu giữa tâm của đoạn nối và vẽ dấu lại ở bên ngoài rồi dùng dây vải quấn qua dấu ở thanh khoảng 2 vòng. Ta sẽ nhỏ keo xung quanh cho điểm buộc được chắc chắn hơn, tạo thành một điểm chặn ở thanh vào đoạn nối cánh theo như cách mà bạn đang thấy ở đây. Rồi lấy 3 thanh còn lại làm tương tự giống như vậy để có điểm chặn cho tất cả các đoạn nối cánh. Kế đến, từ bên ngoài của hai bên đầu cánh, ta sẽ khép hai thanh vào nhau, buộc vào đó một đoạn ống ti-ô tạo ra hình cánh. Tiếp theo, xoay khung diều qua, tôi vẽ một dấu ở giữa bụng cánh, dùng một đoạn kẽm dài khoảng 4 cm xếp vào tới dấu ở thanh cái giữa bụng cánh, cố định tại đó và cắt một đoạn dây dù dài hơn nửa cánh một đoạn. Tôi sẽ buộc một đầu dây vào phía bên ngoài đầu cánh. Đầu còn lại của sợi dây này ta sẽ thắt thành một vòng rồi móc vào đoạn kẽm ở giữa bụng cánh, sao cho khi xong nửa cánh sẽ được uốn cong hướng lên trên để chiều dài của nửa cánh khi cong là 93 cm, rồi qua nửa cánh bên đối diện làm tương tự giống như bên vừa làm được trước đó. Và từ thanh cái tôi sẽ đo qua hai bên nửa cánh với kích thước như bạn đang thấy. Tôi sẽ buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh giúp cho việc điều chỉnh hai bên nửa cánh được cân đối như thế. Với phần đuôi, tôi sẽ có thêm hai thanh tre có kích thước tương đương nhau cùng chiều dài 32 cm ở phần gốc dạng hình vuông dày 7 mm và được vuông nhỏ dần ra bên ngoài ngọn khoảng 3,5 mm. Ta sẽ lấy phần gốc của một thanh xếp vào tới dấu tâm ở đoạn nối chịu lực đuôi, vẽ dấu lại ở bên ngoài, dùng dây vải quấn qua dấu ở thanh khoảng một vòng, tạo thành một điểm chặn khi cho vòng vào trong đoạn nối chịu lực như thế. Sau đó, dùng một nan cáp quang đường kính 3 mm với chiều dài 1,33 m, tôi sẽ đo từ một đầu ngoài của nan vào trong 10 cm, rồi xếp đầu nan này vào đầu ngọn ở thanh tre, buộc lại như cách mà bạn đang thấy. Tiếp theo, từ vị trí ở bên đầu ngoài của nan cáp quang, ta đo vào trong 13,5 cm và từ giữa tâm đoạn nối đo ra 8,5 cm ở thanh chịu lực đuôi. Tôi sẽ xếp dấu có được ở đầu ngoài của nan cáp vào tới dấu của thanh chịu lực, buộc lại ở đó. Nếu vòng ở đuôi còn chưa được hình như ý muốn thì ta cũng có thể buộc thêm một số dây giằng qua giúp vòng được ổn định hơn. Với đoạn dư ra phía trên vòng đuôi, tôi dùng một đoạn kẽm như bạn thấy. Ta xếp vào đầu nan cáp trông như vậy và buộc cố định lại. Rồi từ giữa tâm đoạn nối đo qua hai bên cánh dưới 8 cm, dùng một đoạn ống ti-ô xếp vào tới dấu, buộc lại tại đây. Sau đó xếp đoạn kẽm ở đầu nan vào trong đoạn dây ống và qua nửa đuôi ở bên làm tương tự giống như thế để hoàn thành phần khung diều trông cũng rất hay. Vì không còn khóa kéo nên tôi sẽ may cho diều miếng vải liền trông như vậy. Ở phía trên được gắn một viên đá giúp cân đối phần đầu và đuôi, rồi buộc thêm một thanh ngang nối qua hai vòng giúp vòng đuôi được ổn định hơn. Ngoài trời gió đang rất mạnh, chúng tôi vội tranh thủ đem diều đi ra ngoài đồng. Bạn thấy đấy, diều lên khá dễ dàng và nhìn dáng cũng rất đẹp mắt. Với kích thước 2,04 m thì diều nên sử dụng dây dù 1,3 ly, nhưng ở đây diều lại tỏ ra khá mạnh khi kéo được sợi dây 1,8 ly mà tôi đang dùng rất căng.
tôi sẽ thả thêm chút dây nữa cho diều được đỗ ở trên cao, rồi ngồi giữa cánh đồng rộng ngắm nhìn diều đang bay cũng rất thú vị.